Hello cả nhà, hôm nay mình xin chia sẻ cách phát wifi trên điện thoại iPhone. Nhiều khi mình đi đâu đó, người nhà hay người quen không có mạng 4G, hay nhà bị cúp điện, không có mạng wifi, vân vân. Nếu máy mình có dư dung lượng 4G, mình có thể phát wifi chia sẻ cho những máy khác. Mình vuốt từ dưới lên để tắt mạng wifi. Bấm vào Setting. Vào trong mục Wi-Fi để tắt lần nữa. Click vào Personal Hotspot để chia sẻ mạng Wi-Fi. Máy đang chia sẻ Wi-Fi với điện thoại iPhone. Bấm vào hàng Wi-Fi để nó tìm. Nó đã dò tìm được điện thoại iPhone. Bấm vào chữ iPhone. Nhập Wi-Fi password Melbourne 1980 vào. Máy đã chia sẻ mạng Wi-Fi thành công. Bây giờ mình chia sẻ mạng Wi-Fi cho điện thoại Samsung. Bấm vào Setting. Bấm vào Connection. Bấm vào hàng Wi-Fi. Máy đang dò tìm và nhận được chia sẻ Wi-Fi từ điện thoại iPhone. Bấm vào chữ iPhone. Và nhập password vào. Máy cũng đã kết nối được thành công. Bây giờ mình muốn đổi password qua tên khác. Đổi lại là Nguyễn 1980.
Mình đã đổi qua password mới để kết nối thử như thế nào? Nếu nó dò không được, mình tắt và mở lại. Nó cũng dò chưa được, bây giờ mình tắt và mở lại bên máy iPhone. Bên máy Samsung làm lại lần nữa, bây giờ nó đã dò tìm được. Bấm vào chữ iPhone và nhập password vào. Mình đã đổi tên password và đã kết nối thành công. Mình đã thử vào xem YouTube cũng được. Mình đã đổi password và bây giờ mình thử qua điện thoại iPhone. Nó đã dò tìm được điện thoại iPhone, chia sẻ mạng Wi-Fi. Phải nhập password mới vào. Chia sẻ mạng Wi-Fi cho điện thoại iPhone và password mới vào cũng thành công. Bây giờ mình vào setting, bấm vào General, bấm vào About để đổi tên điện thoại, đổi tên từ iPhone thành iPhone 7 Plus. Bây giờ mình đã đổi tên điện thoại từ iPhone qua iPhone 7 Plus, xem thử kết nối có được không. Máy đã dò tìm được điện thoại iPhone 7 Plus, nhập password và đã kết nối thành công. Bây giờ mình thử tên mới cho điện thoại Samsung. Máy Samsung cũng dò tìm được điện thoại iPhone 7 Plus.
nhập password và đã kết nối thành công. Cảm ơn các bạn đã xem và ủng hộ kênh. Chúc các bạn thành công. Bye bye!